bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm tàu phớ hay còn gọi là tàu hũ nước đường bằng hai loại. Một là làm từ đậu tương hạt, hai là làm từ sữa đậu nành mua sẵn ở siêu thị. Thì sữa đậu nành mua sẵn ở siêu thị cũng có hai loại, một loại là không đường, loại original đó. Còn một loại thì là với vị chuối. Các bạn cũng có thể mua với vị dâu hay vị chanh hay là vị sô-cô-la. Mình nghĩ là sẽ làm được hết. Hôm nay mình thử làm vị chuối đã. Thì làm bằng sữa đậu nành mua sẵn thì hoàn toàn có thể làm bằng gelatin. Gelatin cũng có hai loại, một loại là black, tức là một loại lá đó, còn một loại là bột xay sẵn. Và làm từ đậu tương hạt thì mình sẽ làm bằng đường nho của Pháp, và một nửa thì mình cũng làm bằng cái lá gelatin này, để cho các bạn hoàn toàn có thể tự lựa chọn cái loại nào mà tiện lợi cho các bạn nhất nhé. Bây giờ mình bắt đầu làm bằng đậu nành hạt trước, sau đó khi nào mà mình bắt bếp lên mình nấu sữa đậu nành thì lúc đó mình sẽ tiến hành làm hai cái loại mua sẵn này. Bây giờ mình có 200g đậu nành, mình sẽ cân đúng 200g. Nếu mà các bạn mà không có cân ở nhà đấy thì cũng có thể biết là đúng một bát ăn cơm gạt như thế này là tương đương là 200g đậu nành. Đây mình cân. Đó, đúng 200g. Bây giờ chúng ta sẽ phải ngâm cái đậu nành này. Ở Đức thì mình ngâm qua đêm, còn nếu mà ở Việt Nam thời tiết nóng quá thì các bạn nên ngâm khoảng 4 đến 5 tiếng thôi, thì để cho đậu nành nó đỡ bị chua đấy. Thì trước khi ngâm thì ta nên rửa thật sạch rồi hãng ngâm, bởi vì nếu mà ta không rửa sạch thì những cái chất bẩn trong khi ngâm nó sẽ ngấm vào đậu. Trong khi ngâm rửa đậu nành như thế này thì cái vỏ nó bắt đầu nó nhăn nhăn lại, thì mình có thể lột vỏ ra rất là dễ. Đấy, lột vỏ rất là dễ. Bạn nào mà muốn lột vỏ đấy thì thời gian này thì mình có thể bóp sau bóp một hồi ấy. Đấy, vỏ nó sẽ nổi lên rất là nhiều, thì ta có thể chắt nước đi, chắt nhiều nước đi thì ta có thể lấy được vỏ ra. Còn nếu không có thời gian hoặc không thích lấy vỏ ra thì cũng không sao. Thì bây giờ ta cho nhiều nước vào một chút để ngâm. Đấy, số lượng nước này mình sẽ ngâm qua đêm. Đây là 200g đậu nành đã ngâm qua đêm. Bây giờ mình sẽ cho vào máy mình xay. Cái máy này của mình thì có thể xay liền một lúc một lượng lớn, có thể gấp đôi từng này nữa cũng xay được. Còn bạn nào mà chỉ có máy xay sinh tố bình thường ấy thì có thể chia làm hai rồi mình xay. Bây giờ mình bỏ vào. Cho 200g đậu nành thì chúng ta sẽ cần 1,8 lít nước. Nhưng mà sẽ không đổ hết vào, mà chỉ đổ hơi xâm xấp mặt đậu thôi thì mới xay nhuyễn được. Sau khi xay xong thì ta sẽ đổ nước tiếp vào để ta lọc. Bây giờ mình sẽ đóng máy lại và xay. Mình sẽ xay trong vòng 3 phút ở tốc độ khỏe nhất, và mình ấn máy mình xay. Mình sẽ lấy ra. Bây giờ mình sẽ đổ nốt số nước còn lại vào đây. Mình khuấy đều lên và sau đó sẽ cho vào túi lọc. Mình sẽ lọc qua một cái túi vải như thế này. Túi vải thì mình nên làm ướt trước để cho nó dễ dàng nước nó chảy qua. Bây giờ mình sẽ đổ vào. Sau khi lọc xong lấy hết sữa đậu nành thì sẽ còn lại cái bã đậu này rất là mịn. Vì đậu nành này mình đã lột hết vỏ cho nên cái bã của nó rất mịn và không có vỏ. Mình sẽ không vứt cái bã này đi mà sẽ để dùng chế biến những món khác, như là làm bánh khoai tây hay là làm chả thịt. Ví dụ ở Đức thì các bạn sẽ biết cái món frikadelle là người ta làm, ta cho bánh mì vào. Thì thay vì bánh mì thì mình cho cái bã đậu nành này vào. Rất thơm, rất mềm, rất ngon, bùi và béo nữa. Khi nào mà mình có thời gian mình sẽ chia sẻ một clip làm frikadelle và bánh khoai tây bằng cái bã đậu này cho các bạn.
biết nhé. Bây giờ mình sẽ đổ sữa đậu nành vào nồi và nấu. Bếp của mình là bếp từ. Mình có kinh nghiệm nấu bếp từ là khi nấu sữa đậu nành đó thì tốt nhất là mình để lửa vừa thì nó sẽ không bị sét đáy nồi. Nếu mà mình để lửa to thì mình phải dùng cái này mình ngoáy liên tục, và tuy vậy cũng không tránh khỏi sét đáy nồi. Còn nếu mà mình để lửa vừa đó thì mình không cần phải ngoáy gì cả, cho đến lúc sôi thì nó cũng chỉ bám một lượt rất là mỏng ở dưới đáy nồi thôi. Bếp của mình thì có 14 số và gồm số to nhất là Power là chữ P, thì mình sẽ nấu ở số 10 thôi. Thì tuy là hơi lâu một tí nhưng mà đảm bảo không bị sét đáy nồi. Mình cứ đậy vung mình để đấy và mình đi làm việc khác. Tuy nhiên cũng phải coi chừng, không là nó sẽ bị trào ra. Và bây giờ trong khi cứ để nó nấu từ từ thì mình sẽ đi làm tàu phớ bằng sữa đậu nành mua ở tiệm. Làm tàu phớ bằng cách này nó có một cái lợi là không cần phải đun. Mình làm bằng gelatin lá và gelatin bột, thì làm bằng sữa lạnh cũng được. Còn nếu mà các bạn muốn làm sữa đậu nành này mấy lại đường nho thì phải đun lên, đun sôi hoặc là đun nóng đến 80 độ là được. Thì bây giờ mình sẽ làm nửa lít. Đối với sữa đậu nành vị chuối thì mình cũng làm nửa lít. Tại sao màu nó lại giống nhau thế nhỉ? Cái mà không có chuối cũng vàng, mà cái có chuối cũng màu vàng. Làm sao mà phân biệt đây? Đây là gelatin lá. Mình sẽ sử dụng cho cái sữa đậu nành original. Thì cho nửa lít sữa đậu nành thì mình sẽ dùng, có thể dùng 3 lá, nhưng mà bạn nào thích đặc một chút nữa thì dùng 4 lá. Thì chắc là hôm nay mình làm 3 lá rưỡi đi ha. 1 2 3. Cái này mình cắt ra một nửa lát. Rồi 3 lá rưỡi mình ngâm vào nước lạnh. Các bạn nhớ là phải ngâm vào nước hoàn toàn lạnh nhé, nước ở vòi đấy. Chứ còn nước hơi ấm ấm là nó cũng làm cho cái gelatin này nó bị chảy ra đấy. Rồi mình ngâm 5 phút. Còn đối với lại sữa đậu nành mà vị chuối này thì mình sẽ dùng cái gelatin bột. Để cho bạn nào có bất cứ loại gelatin nào thì cũng có thể làm được nhé. Cái gelatin bột này thì nó nói là một gói này thì cũng tương đương lên với lại một gói có 6 lá gelatin này. Thì vậy thì mình sẽ nó còn là 9 gram. Thì vậy mình sẽ làm 5 gram nhé. Bình thường là chỉ cần nửa gói là 4,5 gram. Nhưng mà mình muốn làm hơn một tẹo thì sẽ thành 5 gram. Bây giờ mình sẽ cân đúng 5 gram. Và cũng ngâm vào nước lạnh. Bây giờ mình sẽ cho khoảng 2 thìa nước lạnh vào cái gelatin bột này và cũng ngâm 5 phút giống như là cái kia. Ngâm cho nó mềm ra. Bây giờ cái gelatin lá này đã ngâm mềm rồi. Sau 5 phút thì nó đã mềm như thế này. Thì mình vớt ra, mình để vào một cái tô. Và mình sẽ cho vào lò vi sóng. Mình làm nóng khoảng 30 giây. Mình nghĩ là một lượng nhỏ này thì chắc chỉ cần 15 giây là được. Đó. Sau 15 giây là nó sẽ lỏng hết ra như thế này, chảy hết ra như thế này. Sau đó mình sẽ cho khoảng 3 thìa sữa đậu nành vào cái gelatin này để cho nhiệt độ nó hòa ra một tí, nó không có bị nóng quá. Sau đó mình đổ hết tất cả cái hỗn hợp này vào trong cái bát này. Đổ một lượt và ngoái. Thế thôi, rất là đơn giản. Sau đó là sẽ đậy lại, xong để tủ lạnh. Để tủ lạnh chắc là đến hôm sau thì tốt hơn. Còn không thì vài tiếng đồng hồ đấy nó đông lại thì chúng ta sẽ có tàu phớ. Thì trước khi để tủ lạnh thì ta nên hớt những cái bọt này đi để cho cái mặt tàu phớ nó được mịn đấy. Bây giờ đây là cái gelatin bột để dùng cho sữa đậu nành vị chuối. Trong cái lò vi sóng này mình còn 12 giây cuối của cái mẻ trước. Thì bây giờ mình sẽ chỉ cần 12 giây này để làm nóng nó thôi. Đó, nó cũng đã lỏng hết ra như thế này. Ta cũng làm giống như mẻ trước, cũng lấy 3 thìa sữa đậu nành
của cái vị chuối này cho vào cái bát gelatin, quậy đều lên và cũng đổ ụp một lần vào, ngoáy đều. Thế là đã xong. Ok, cái này ta cũng hớt bọt và để vào trong tủ lạnh cho đến sáng mai thì sẽ được tàu phớ để ăn. Bây giờ cái sữa đậu nành của mình đã bắt đầu sôi lăn tăn rồi đây. Thì mình sẽ tiến hành hớt cái bọt này ra. Đó, sôi rồi đấy. Thì chúng ta nên giảm lửa xuống để cho nó sôi tiếp. Phải sôi tiếp vài phút thì đậu nành nó mới bớt được độc tố và nó mới thơm, không có bị mùi đậu nành sống và cũng đảm bảo sức khỏe nữa. Chúng ta nên hớt hết bọt ra. Đối với sữa đậu nành đã đun sôi thì mình thu được 1,7 lít đến 1,8 lít. Mình có 1,8 lít nước, nhưng mà vì còn một số nước còn đọng lại trong bã đậu nành, thành ra là mình nghĩ là 1,7 lít. Thì mình sẽ làm 700 gram hay là 0,7 lít bằng cái gelatin lá này. Còn lại 1 lít thì mình sẽ làm bằng đường nho. Thì bây giờ đối với 0,7 lít mình sẽ dùng 5 cái lá gelatin này. Cũng ngâm vào nước lạnh khoảng 5 phút cho mềm. 2, 3, 4, 5. Bây giờ sữa đậu nành của mình đã sôi lăn tăn được khoảng 5 phút. Bây giờ mình sẽ tắt bếp đi và sẽ lấy ra 700 gram để làm với gelatin lá. Bây giờ cái gelatin lá này đã ngâm mềm rồi. Mình vớt nó lên. Mình vắt cho nước nó ra bớt và mình sẽ thả thẳng vào cái sữa đậu nành đang nóng này. Mình không cần phải làm qua lò vi sóng nữa, bởi vì lúc nãy là sữa đậu nành nguội. Còn bây giờ sữa đậu nành nó nóng thì mình thả thẳng vào và mình ngoáy cho nó tan ra. Sau đó cũng phải hớt bọt. Sau khi hớt bọt xong, chúng ta sẽ lấy một cái đĩa đậy lại để cho nó khỏi đóng một cái màng giống như là tàu hũ ki đấy. Thì sẽ rất là khó múc cái tàu phớ lên. Thì chúng ta để cho nó nguội. Sau khi nguội thì mới cho vào tủ lạnh để qua đêm. Còn lại 1 lít sữa đậu nành đun sôi, chúng ta sẽ cần 25 gram bột gạo. Đây, 25 gram bột gạo. Là khoảng 2 này, 3, 4 thìa cà phê thì tương đương với 25 gram bột gạo. Mình sẽ cho vào đây 3 thìa canh nước lạnh để hòa tan nó ra. Sau đó sẽ cho vào 1 lít nước đậu nành đang sôi kia. Sau khi hòa tan rồi thì sẽ cho vào nước đậu nành đang đun sôi. Ngoáy. Chúng ta ngoáy đều và đun cho sữa đậu nành sôi lại một lần nữa, sôi kỹ. Sau đó sẽ đậy vung lại ngâm vào một nồi nước để cho nó nguội bớt, chỉ còn khoảng 80 độ thì sẽ tiến hành làm đông lại bằng đường nho. Đây là đường nho. Đường nho nó màu trắng như thế này. Cái hộp này không phải là hộp original của nó. Mình nhận được đường nho này từ người bạn. Người bạn mình cho mình. Cho nên nó không có cái gói original của nó, mà mình chỉ biết tên của đường nho là như thế này: Crucono Delta Lactone. Thì các bạn có thể vào Google, các bạn gõ cái chữ này lên và có thể tìm mua trên Amazon. Thì cho 1 lít nước đậu nành mình sẽ dùng khoảng ngần này đường nho, khoảng 1/2 thìa cà phê. Mình cho vào đây. Mình múc hơi nhiều. Và cần 3 thìa cà phê nước lạnh để hòa tan nó. Chắc 2 thìa đổ rồi.
Mình hòa tan nó và mình tráng cho nó đều hết cái miệng, làm ướt hết tất cả các thành của cái tô này. Sau đó mình sẽ đổ dứt khoát cái sữa đậu nành vào đây. Sữa đậu nành mình phải để cho nó nguội bớt khoảng 80 độ. Xong rồi mình sẽ đổ vào đây. Các bạn chú ý là đường nho mình không nên chuẩn bị trước nhé. Chỉ khi nào sữa đậu nành sôi và đang trong thời gian mình làm nguội xuống 80 độ thì mình mới nên pha đường nho. Nếu không nó sẽ bị chua. Khi đường nho đã tan hết và đã láng hết vào các thành như thế này thì mình sẽ đổ dứt khoát tất cả số sữa đậu nành này vào. Các bạn thấy đáy nồi của mình không? Mình để số 10, đun lửa vừa từ đầu cho đến lúc sôi, không hề bị sét đáy nồi một tí nào cả và không phải ngoáy trong thời gian nấu. Và bây giờ cũng phải tiến hành vớt bọt. Vớt hết những cái bọt này thì cái mặt tàu phớ của mình nó mới được láng mịn. Sau đó mình sẽ để tô tàu phớ vào một nơi mà không đụng được đến nó, phải để im một chỗ. Và mình sẽ đậy một tấm khăn lên. Đậy một tấm khăn lên như thế này để cho nó hút cái hơi ẩm. Xong là đậy một cái vung lên nữa để cho cái condensed vasa, nghĩa là cái nước nó bốc hơi lên đấy, nó không đọng trên vung và nó lại rỏ xuống mặt, làm rỗ mặt và không được mịn. Như thế sau 40 phút thì mở ra thì cái này nó sẽ đông lại. Bây giờ mình sẽ mở cái tàu phớ mà làm bằng đường nho ra. Lẽ ra là 40 phút là nó đông rồi, nhưng mà mình bận nấu cơm chiều thành ra là thành 2 tiếng mình mới mở. Nó cũng đã nguội gần hết rồi. Đó, nó đông lại hết rồi. Nhìn mặt rất là láng, rung rinh. Bây giờ mình sẽ đi làm nước đường và nước cốt dừa. Sau đó mình sẽ múc thử cái này để ăn thử cho mọi người xem nhé. Bây giờ mình sẽ nấu nước đường với 150 g đường. Đây là 100 ml nước. Mình sẽ đổ một chút xíu vào để cho nó thấm ướt đường thôi, để làm caramel. Rồi, thấm ướt khoảng như thế này. Mình sẽ bật bếp lên, mình nấu cho nó caramel hơi vàng vàng thì sẽ đổ nốt số nước còn lại này vào. Bình thường ấy cũng có người làm bằng đường vàng thì nó có màu luôn, thì mình không cần phải làm caramel. Nhưng mà mình nghe nói là đường vàng mà kết hợp với tàu hũ thì sẽ không tốt cho sức khỏe, thành ra là mình sẽ làm bằng đường kính trắng. Và mình cũng sẽ nấu nước cốt dừa luôn cùng với lại nước đường. Các bạn chú ý, trong khi nấu nước đường chúng ta không có dùng thìa hay đũa để ngoáy, mà chỉ tráng nồi như thế này để cho đường nó sẽ vàng đều. Và khi đường nó vàng đúng màu mà chúng ta muốn thì sẽ đổ nước vào. Còn bây giờ mình sẽ nấu nước cốt dừa. Khi nước cốt dừa sôi thì mình sẽ dùng một chút nước lạnh và cho vào đó một thìa cà phê vung tinh bột bắp. Ngoáy đều lên và sau đó mình sẽ đổ vào. Mình sẽ đổ từ từ để xem độ đặc loãng như thế nào. Vẫn còn hơi loãng, mình sẽ đổ thêm một tí nữa. Đó, độ sánh như thế này là được rồi. Bởi vì khi nước cốt dừa lạnh lại thì nó sẽ đặc thêm một tí. Mình không đổ hết, vẫn còn một chút xíu ở trong lon. Mình nêm một chút xíu muối vào và một thìa canh đường. Như vậy là nước cốt dừa đã nấu xong. Trong khi chờ nước đường chuyển màu thì mình sẽ thái gừng. Củ gừng này mình đã rửa sạch rồi nhưng mà mình không bỏ vỏ. Tại vì ăn gừng có cả vỏ thì nó sẽ đỡ bị nóng. Bây giờ nước đường của mình đã ngả màu hơi vàng rồi. Chúng ta không nên để đậm quá. Và mình sẽ cho gừng thái chỉ vào, đảo đều lên một lúc cho gừng ngấm đường. Và mình sẽ đậy vung lại để đổ nước vào.
Mình đậy vung, mình đổ nước lạnh vào thì sẽ tránh được nguy cơ nó bắn lung tung ra xung quanh. Ngoáy đều cho đường tan hết thì đã xong phần nước đường. Bây giờ nước đường mình thắng xong rồi. Mình sẽ đổ ra một cái tô. Đó, màu rất là vừa phải, không bị đậm quá, không có mùi cháy mà lại sánh. Bây giờ mình sẽ múc tàu phớ ra nhé. Cái thìa mà múc tàu phớ nó phải thật mỏng thì mới múc được một cái lát mỏng. Thìa này của mình cũng khá mỏng nhưng mà dầu sao cũng vẫn hơi bị dày so với những cái thìa mà hay múc ở Việt Nam. Bây giờ mình sẽ múc thử. Wow, lát tàu phớ rất là mềm mịn và dẻo. Cái bát này là làm bằng đường nho nha các bạn. Ngày mai mình sẽ múc thử 3 loại kia nữa. 2 loại làm bằng sữa đậu nành mua sẵn ở siêu thị. Trong đó có một loại vị chuối và một loại làm bằng sữa đậu nành mình tự nấu và làm bằng gelatin chứ không phải làm bằng đường nho. Bây giờ mình đã múc ra bát rồi. Sẽ dưới nước đường gừng lên. Wow, đẹp chưa? Sau đó dưới một chút nước cốt dừa lên nữa. Các bạn nhìn thấy có hấp dẫn không? Bây giờ mình sẽ ăn thử xem vị nó như thế nào nhé. Mềm mịn, tan trong miệng và rất là thơm ngậy mùi đậu nha. Lần trước mình làm mình có bỏ hơi nhiều đường nho một chút, thành ra mình thấy nó không ngon bằng làm với gelatin. Nhưng mà hôm nay mình cho một cái lượng chắc là chính xác, thành ra là mình thấy rất là ngon luôn. Ngon lắm ấy các bạn ạ. Bây giờ là 3 loại mình lấy từ trong tủ lạnh ra. Đây, loại này là làm từ sữa đậu nành nóng đun sôi và làm bằng gelatin lá. Loại này là làm từ sữa đậu nành vị chuối làm lạnh, không đun sôi. Và loại này làm từ sữa đậu nành lạnh. Hai loại này đều là mua ở cửa hàng. Màu của chúng nó rất giống nhau, nhưng mà mình phân biệt bằng cách là phải ngửi. Mình ngửi cái tô này thì thấy rõ là vị chuối. Bây giờ mình sẽ thử múc ra cho các bạn xem nhé. Mình múc đầu tiên là sữa đậu nành tự xay và gelatin lát. Wow, mềm mịn, ngon vô cùng luôn. Mà rất vừa nhé, không có mềm và cũng không có cứng. Rất là ngon. Ngon lắm, láng miệng. Còn đây là loại sữa đậu nành original. Làm từ sữa đậu nành lạnh, không có đun nóng. Nhưng mà thành phẩm ra thì cũng không có khác gì. Mình chia sẻ nhiều kiểu như vậy để cho các bạn nào mà không có thời gian đó thì có thể mua từ cửa hàng về rồi sẽ làm ngay, không có cần phải đun nóng hay là phải ngâm đậu từ tối hôm trước. Bạn nào có con nhỏ có thể làm cho con ăn ngay. Và lượng gelatin thì tùy theo. Bạn nào thích cứng thì cho nhiều một chút, bạn nào thích mềm thì cho bớt đi một chút. Những cái đó là tùy là khẩu vị của từng người thôi. Còn cái này là vị chuối nhé. Cũng thế thôi. Vị chuối này thì nó ngọt sẵn rồi, cho nên là mình sẽ không ăn với nước đường gừng. Và gừng nó cũng sẽ làm mất cái vị của chuối đi. Thì sẽ chỉ ăn với lại nước cốt dừa thôi. Thì mình nghĩ là sẽ rất ngon. Đảm bảo các cháu nhỏ, con của các bạn sẽ rất là thích. Các bạn có thể mua những vị khác như là vị dâu, vị sô-cô-la hay là vị chanh. Nó có nhiều vị lắm. Đó, hoàn toàn có thể dụ dỗ các cháu ăn bằng những vị như thế. Bây giờ mình sẽ chan nước đường, chan nước cốt dừa lên và ăn thử nhé, xem là nó có gì khác nhau. Wow, màu rất là đẹp, bắt mắt.
Rồi, cái vị chuối thì mình sẽ không chan nước đường mà chỉ cho nước cốt dừa thôi. Các bạn lưu ý là những cái tàu phớ mà làm bằng gelatin thì mình phải ăn lạnh. Từ tủ lạnh bỏ ra mình nên ăn ngay. Ví dụ ở châu Âu thì không sao, có thể để 1 tiếng, nửa tiếng hay 1 tiếng bên ngoài không sao. Nhưng nếu mà ở Việt Nam mùa hè mà nóng đó thì mình bỏ ra trong vòng 10-15 phút mình nên ăn ngay. Và nước đường gừng hay là nước cốt dừa thì cũng phải để nguội rồi mới chan vào. Chứ còn nếu mà nóng mà chan vào thì gelatin nó sẽ bị chảy. Bây giờ mình sẽ thử từng loại một. Cái này là sữa đậu nành nóng tự xay. Wow, mềm mịn ngon vô cùng luôn. Cái này sữa đậu nành mua ở cửa hàng làm lạnh. Wow, cũng rất là ngon. Cũng đậm mùi béo và mùi của đậu tương, của đậu nành. Chứ cũng không thua gì là mình tự xay đâu. Còn cái này là vị chuối, chỉ ăn với nước cốt dừa. Wow, cái vị của nó cũng rất là đặc biệt nha các bạn. Ngon lắm luôn á. Mọi người thử làm đi nhá. Xong là nếu mà mọi người mà làm thành công thì xin cũng chia sẻ và comment ở dưới để cho mình được khích lệ. Và nếu như mọi người thấy video này hay và bổ ích thì xin chia sẻ và đăng ký kênh để mình có động lực làm những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Thân chào và hẹn gặp lại.